Ở tuổi 62, thật khó mà tưởng tượng được sức hút của người phụ nữ này. 11 ông lão thi nhau làm nàng vui lòng. Không chỉ đua nhau tặng vòng tay vàng cho cô ấy, nhẫn cưới, xính lễ hơn chục triệu đồng. Cô ấy nói cần mấy chục nghìn. Tôi nói được thôi, không vấn đề gì. Dù cô ấy lớn hơn tôi 10 tuổi, tôi vẫn muốn. Nhưng ông lão si tình vừa tặng chiếc vòng tay, lại phát hiện người mình đang yêu lại thân mật với một ông già khác. Bị tôi bắt gặp khi đang xem kịch trong công viên. Cô ấy còn định đánh tôi. Tôi nói tôi không sợ cô đánh đâu. Sau khi sự việc ở Mỹ, ông lão mới biết rằng nữ hoàng tình trường này có thể hẹn hò cùng lúc với 11 ông lớn. Năm 2014, một người đàn ông họ Chu đã đến đồn cảnh sát để trình báo với tâm trạng bồn chồn. Ông Chu nói mình đã gặp phải một sát thủ tình trường, bị một người phụ nữ 62 tuổi lừa hơn 10.000 tệ. Vợ ông đã qua đời rất nhiều năm về trước. Con cái cũng đã ra ở riêng, để lại ông một mình với người cháu. Đáng lẽ ông nên an hưởng tuổi già, nhưng để trang trải cuộc sống, ông lại tiếp tục đi làm thuê. Ông Chu cảm thấy sống một mình thật sự không ổn. Thế là ông quyết định tìm một người bạn đời. Ở tuổi này, tôi muốn tìm một người có thể nấu cơm cho tôi mỗi ngày, đưa đón cháu đi học, để tôi có thể ra ngoài kiếm tiền. Một người bạn đồng nghiệp ở công trường đã giới thiệu cho ông ấy một người phụ nữ tên là Cúc Tiên, 62 tuổi. Cô Cúc Tiên ăn mặc thời thượng và giọng nói cũng rất dễ nghe. Chẳng bao lâu, ông Chu nhanh chóng say mê cô ấy. Trong đám người lớn tuổi, bà Cúc Tiên có lẽ thuộc dạng có thể coi là người khá sành điệu. Cách ăn mặc cũng có phần tân thời hơn, phải không? Tôi thấy như vậy rất tốt. Sau khi hai người xác định mối quan hệ, bà Cúc Tiên đã chuyển đến nhà ông Châu để nấu cơm, giặt giũ. Bà cũng rất quan tâm đến cháu trai của ông. Ông Châu rất hài lòng về bà Cúc Tiên, liền nghĩ đến việc mời người nhà bà đến ăn một bữa, tiện thể định luôn chuyện cưới xin. Và đúng lúc này, bà Cúc Tiên đã đưa ra yêu cầu mua vòng tay vàng. 10.000 tệ là bà ấy muốn mua trang sức. Đến tiệm vàng Lão Phụng Tường để mua trang sức, cần hơn 10.700 tệ, nhưng số tiền này với tôi rất lớn. Vì hạnh phúc tuổi già của mình, ông Chu đã rút ra toàn bộ số tiền tiết kiệm của mình, nhưng vẫn còn thiếu 250 tệ so với yêu cầu của Cúc Tiên. Hôm đó, trong sổ tiết kiệm của tôi chỉ có hơn 10.050 tệ, vẫn còn thiếu một chút. Bà ấy chọn món đầu giá hơn 10.300 tệ. Tôi nói trong sổ tiết kiệm chỉ có hơn 10.000 tệ thôi. Sau đó bà ấy bảo, anh đưa tiền cho tôi. Tôi qua bến tàu bên kia mua. Thế nhưng, số tiền này vừa mới tiêu xong không lâu, bà Cúc Tiên nhận được vòng vàng liền trở mặt, phủi sạch quan hệ. Sau đó gọi điện lại, bà ta không thèm trả lời. Chuyện này kéo dài bao lâu? Khoảng chừng 10 ngày. Đã hơn 60 tuổi rồi mà còn bị đá. Do không đáp ứng được yêu cầu, ông Chu buồn bã đi dạo phố Giải Khuây. Nào ngờ ngay tại đây, ông đã bắt gặp Cúc Tiên đang tay trong tay với một ông lão khác. Ông Chu tức giận lập tức tiến lên nói lý lẽ. Nào ngờ ông còn bị đối phương dọa đánh cho một trận. Bà ta còn muốn đánh tôi. Tôi nói tôi không sợ bà đánh tôi đâu. Đến lúc này, ông Chu cuối cùng cũng nhận ra mình đã gặp phải một kẻ lừa đảo. Ông phẫn nộ báo án. Qua quá trình điều tra, cảnh sát phát hiện Cúc Tiên đã lừa không chỉ 1 vạn tệ này. Tiếng tăm của bà ta trong làng cũng cực kỳ tệ hại. Thường xuyên có những người đàn ông lạ mặt đến nhà bà. Khi đi khảo sát, người dân phản ánh với chúng tôi rằng gần đây, trong 2 năm trở lại đây, thường xuyên có những người đàn ông lạ đến nhà bà ấy. Qua lời của người dân, chúng tôi biết họ không phải là người yêu, nhưng lại có vài người trong số họ còn qua đêm tại nhà bà ấy. Trong toàn bộ địa bàn của chúng tôi, bao gồm cả nơi ở của bà ta, mức độ phản cảm của người dân đối với bà ta đã đạt đến một trạng thái cực độ. Thì ra, bà Cúc Tiên này từng là nhân viên chính thức của một nhà máy tại địa phương, vốn dĩ sẽ có lương hưu hậu hĩnh. Nhưng do vấn đề về lối sống của bà đã bị cho thôi việc từ rất lâu. Chồng bà cũng vì thế mà ly hôn. Ông không thể chấp nhận được lối sống hỗn loạn của bà. Kể từ đó, cuộc sống của Cúc Tiên dần trở nên kỳ quặc. Cũng giống như ông Chu, ông Hà 70 tuổi sau khi gặp bà Cúc Tiên, cũng muốn bà trở thành người bạn đời tri kỷ của mình. Bà Cúc Tiên nghe xong liền đồng ý ngay. Và bà ta cũng đòi một chiếc vòng tay vàng lớn. Lúc đó bà ta đã đưa ra một điều kiện. Bà ấy bảo là đi đăng ký kết hôn thì anh phải mua cho tôi một cái vòng tay. Lúc đó tôi cũng đã đồng ý. Ngày hôm đó, ông Hà đã đưa bà Cúc Tiên đi mua một chiếc vòng tay vàng. Thế nhưng bà Cúc Tiên này lại không thực hiện lời hứa của mình, mà ngược lại còn đưa ra yêu cầu mới. Bà ấy bảo đi đăng ký kết hôn, còn phải đưa cho tôi 50.000 tệ nữa. Đưa cho tôi 50.000 tệ thì mới đi đăng ký kết hôn với anh. Tôi nói tôi không có nhiều tiền như vậy. Tôi nói thôi, nếu bà không đồng ý, tôi nói bà trả lại tiền cho tôi. Bà ta nói tiền tiêu hết rồi. Tôi nói tiền hết rồi thì bà trả vòng tay cho tôi. Bà ta nói vòng tay cũng không có. Thấy Cúc Tiên giở trò vô lại, ông Hà cũng không dám đăng ký kết hôn với bà ta nữa. Ông lập tức gọi người nhà báo cảnh sát. Khi cuộc điều tra được mở rộng, cảnh sát phát hiện bà Cúc Tiên còn là nghi phạm trong nhiều vụ lừa đảo khác.
Sau đó chúng tôi đã liên hệ với các đơn vị liên quan, gửi thông báo hiệp trợ điều tra. Chúng tôi phát hiện nghi phạm này đã gây án ở nhiều nơi. Hơn nữa, tất cả các đối tượng tình nghi đều chỉ vào Cúc Tiên. Từ đó, chúng tôi xác định rằng đây là vụ án rất nghiêm trọng. Trong hồ sơ cá nhân của Cúc Tiên, dù trình độ học vấn của bà chỉ là cấp 3, nhưng trong mắt của những người sống cùng thời đại, đây đã là tiêu chuẩn của người hiểu biết lễ nghĩa. Theo chúng tôi thấy, ở thế hệ của bà ấy, có lẽ là một người khá có văn hóa, hoặc có thể nói là người từng trải. Từ cách ăn mặc của bà ta, kể cả việc thỉnh thoảng đi du lịch này nọ. Vì vậy, đối với những người đàn ông độc thân mà gặp được một người phụ nữ như vậy, đối với họ, có lẽ bà ta vẫn khá có sức hấp dẫn. Có lẽ chính vì vậy mà Cúc Tiên đã nhiều lần lừa đảo thành công. Cũng giống như ông Châu, vợ của ông Vương đã qua đời từ rất sớm. Ông vô cùng khao khát có người bầu bạn với mình. Vợ tôi mất rồi. Mất năm 2002, tôi rất cô đơn, các con tôi đều ở Nam Sương. Tôi ở nhà một mình, cô đơn lắm, muốn tìm một người bạn đời. Chỉ có vậy thôi. Tuy nhiên, hai người mới gặp nhau lần thứ hai, Cúc Tiên đã coi ông Vương như cây ATM của mình, nói rằng mình đang cần cấp một khoản vốn để khởi nghiệp. Ông Vương đã sảng khoái đưa tiền và hỏi Cúc Tiên tối nay có thể ở lại đây qua đêm không. Nhưng Cúc Tiên lại tỏ ra cực kỳ lạnh lùng, đưa cho bà ta 4.000 tệ. Tôi liền hỏi bà ấy tối nay có thể ở lại đây không. Bà ấy nói điều này không phù hợp và rất bất tiện ở thời điểm này. Bà ấy nói còn nhiều thời gian mà. Thế là tôi về. Ông Vương cứ ngỡ hai người đã hết hy vọng. Nào ngờ Cúc Tiên không lâu sau lại tìm đến và lại đưa ra yêu cầu mượn tiền. Nhưng có bài học từ lần trước. Lần này, ông Vương đã tỉnh táo, yêu cầu phải viết giấy nợ mới đưa tiền. Có thể kiếm thêm chút tiền nữa không? Tôi nói được. Bà cần bao nhiêu? Bà ấy nói cần mấy chục nghìn tệ. Tôi nói được thôi, không thành vấn đề. Làm thủ tục đi, viết giấy nợ đây. Vừa nghe vậy, bà ta liền bỏ đi ngay. Dựa trên những bằng chứng hiện có, cảnh sát cho rằng Cúc Tiên đã cấu thành tội lừa đảo. Vì thế cảnh sát đưa ra quyết định bắt bà ta. Nào ngờ tại nhà của Cúc Tiên, cảnh sát còn bắt gặp một người đàn ông khác. Mà người đàn ông này chính là ông lão bảnh bao đi cùng Cúc Tiên trên phố. Qua thẩm vấn, Cúc Tiên đã thừa nhận hành vi lừa đảo bằng chiếc vòng tay vàng. Nhưng Cúc Tiên lại không cho rằng mình đang phạm tội. Bà ta nói mình chỉ muốn qua lại với những ông lão độc thân và thực sự muốn tìm cho mình một người bạn đời. Đây chính là sai lầm mà tôi đã phạm phải. Tôi cũng không cố ý. Đến tận bây giờ tôi cũng không nghĩ những việc làm của mình là phạm pháp. Tôi chỉ muốn tìm một ông lão để chăm sóc tôi, chăm sóc lẫn nhau. Còn việc sau này không liên lạc cũng là vì không hợp nên mới chia tay. Sau này tôi biết điều kiện của anh ta không tốt. Tuổi tác anh ta không hợp với tôi. Anh ta nhỏ tuổi, tôi lớn tuổi. Tôi sợ sau này anh ta sẽ không tốt. Suy nghĩ mọi việc có hơi xa. Sau đó tôi nói không tìm nữa. Ngoài ông Chu ra, tình trạng sức khỏe của Cúc Tiên cũng là một lý do khác. Họ đều nói tôi có bệnh. Thấy sắc mặt tôi không tốt, người ta không vừa mắt. Bà bị bệnh gì? Là bệnh phụ khoa, ung thư cổ tử cung. Sắc mặt của tôi chính là dáng vẻ của người có bệnh. Không có đâu, tôi thấy không giống mà. Cô nhìn tôi không giống người bị bệnh à? Không giống người có bệnh à? Cô đang nịnh tôi đấy à? Sợ tôi lo lắng sao? Tôi bị xuất huyết mỗi ngày. Có thời gian, cứ cách một ngày lại xuất huyết. Có lúc đi tiểu cũng có bị ra. Nhưng dù có ngụy biện thế nào, bà Cúc Tiên vẫn bị kết án tội lừa đảo. May mắn thay, con trai của bà đã chủ động trả lại số tiền lấy cắp. Cuối cùng Cúc Tiên đã phải ngồi tù 1 năm 2 tháng và bị phạt 1 vạn tệ. Xem ra tình yêu xế chiều tuy đẹp đẽ, nhưng người cao tuổi cũng cần nâng cao cảnh giác, tránh gặp phải những tổn thương và mất mát không đáng có. Và như vậy, câu chuyện về bà Cúc Tiên và những người đàn ông cô độc đã khép lại, nhưng những dư âm của nó chắc hẳn vẫn còn đọng lại trong lòng mỗi chúng ta. Cuộc sống đôi khi không giống như ta mong đợi. Trong câu chuyện hôm nay, chúng ta đã cùng nhau bước qua những cung bậc cảm xúc, từ ngỡ ngàng, xót xa đến suy ngẫm. Một người đàn ông cô đơn tuổi xế chiều, chỉ mong tìm được một người bầu bạn. Thế nhưng, lòng tốt và niềm hy vọng của ông đã bị lợi dụng một cách tàn nhẫn. Phía sau những món quà, những lời hứa là một trái tim đã bị tổn thương thêm lần nữa. Nhưng bạn biết không, câu chuyện này không chỉ là nỗi đau của một cá nhân. Đó là hồi chuông cảnh tỉnh cho biết bao người đang khát khao tình yêu và sự sẻ chia ở tuổi xế chiều. Rằng, đôi khi thứ chúng ta cần nhất không phải là tiền bạc, mà là một tấm lòng chân thành và một ai đó thật sự muốn lắng nghe mình. Câu chuyện này như một lời nhắc nhở nhẹ nhàng đến tất cả chúng ta. Đã bao lâu rồi bạn chưa gọi điện về cho cha mẹ, ông bà? Đã bao lâu rồi bạn chưa ngồi xuống và thực sự lắng nghe những tâm sự của họ? Đôi khi, chỉ một cuộc gọi, một lời hỏi thăm chân thành cũng đủ để sưởi ấm trái tim họ, để họ cảm thấy mình không bị lãng quên và trở thành lá chắn vững chắc nhất giúp họ tránh xa những cạm bẫy ngoài xã hội.
Và đây cũng chính là những thông điệp mà Lạc Lạc muốn truyền tải. Đây không chỉ là nơi để kể chuyện, đây là nơi chúng ta cùng nhau dừng lại, lắng nghe và suy ngẫm về những góc khuất của xã hội, về những mảnh đời rất thật, và rút ra những bài học giá trị cho chính mình và những người ta thương yêu. Và câu chuyện ngày hôm nay, nếu các bạn cảm thấy hay, xin hãy cho mình một like và một đăng ký nha. Cũng đừng quên để lại những suy nghĩ của mình ở phần bình luận để mọi người cùng thảo luận. Tất cả những điều đó là những động lực to lớn giúp mình ra nhiều video mỗi ngày. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.